Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. To us, OC stands for our community because we believe that our community is stronger when we come together. This is a bilingual English and Vietnamese program dedicated to educating, empowering, and inspiring our community. Today on our show, we have two very special guests. First, we have Trustee DaisyTong of the Rancho Community College District, and next to her is Dr. Annabelle Nery, the president of Santa Ana College. Julie kính chào quý vị khán giả của Little Saigon TV trong chương trình Kiến thức, Y khoa, Gia đình và Xã hội. Đó là chương trình OC Health and Education. Julie hy vọng quý vị vẫn theo dõi chương trình mỗi thứ Ba lúc 7 giờ tối trên đài 56.10 và sáng thứ Tư. Hôm nay Julie có thời gian nói chuyện với hai quý khách. Trước nhất đó là Trustee DaisyTong, kế bên Dr. DaisyTong là Dr. Annabelle Nery, là President của trường Santa Ana College. Welcome ladies to the show. Thank you, Julie. I'm going to speak a few words in Vietnamese if you don't mind. DaisyTong xin kính chào quý vị khán giả của LittleSaigon TV. Xin kính chào chị Julie, cho Daisy cũng như là cho trường đại học Santa Ana, là một trong những cái trường mà khu vực Rancho Santiago, khu vực mà Daisy đại diện, có mặt ngày hôm nay để chia quý vị khán giả những cái chương trình mà trường có, những cái chương trình mà trong trường có thể giúp cho cộng đồng của chúng ta. Cảm ơn chị. Well, Dr. Nery, thank you so much for being on the show. So, Julie, first of all, I want to thank you so much for having me here. I want to thank Daisy Tong, Trustee Tong, our first AAPI trustee in the Rancho Santiago Community College District, for the invitation as well. And in addition, I would like to thank Little Saigon TV. It's, again, a privilege and honor to be here, and I'm so happy and excited to share about Santa Ana College and the great work we do for multiple communities, including the Vietnamese community. Well, you know, I hear that Santa Ana College has such higher enrollment when all the enrollment in the community college district have been lower enrollment rates. Can you tell me what makes it so great, and what are some of the programs that really attract students to the program? That's actually a great question, Julie. So just to give a recap, we're actually in double-digit growth when most of the two-year systems in the California community college systems and in the nation are in severe decline. We have grown in double digits in spring, summer, and fall, and now we're over 30% right now from the intersession. And it's really about the great programs at Santa Ana College. We have workforce training, adult basic education, high school diploma. We also have a Vietnamese English translation program. Right. We have very robust general education and transfer programs, including a bachelor's, if you would believe, a bachelor's of occupational studies at Santa Ana College. A bachelor's degree at the community college? That's exactly right. Oh, wow. Exactly right. And it only cost $11,000 for 4 years of education with a starting salary of about $80,000, which is incredible. Wow. And most recently, we were honored. We've been getting multiple state and national awards. We just recently got named 2 years in a row the best community college on higher education in the state of California. And in addition to that, we are one of the top awardees for associate's degrees and potentially transfer programs into the Cal State universities and UCs. So we're very proud of the multiple programs we have. And we have some of the best nursing programs, health programs, and fire and law enforcement academies. Wow. So there's so many programs. Chị Daisy thì bây giờ là cộng đồng Việt Nam của mình đâu có biết là Santa Ana College có rất nhiều chương trình như này. So I'm going to rewrap what Dr. Anna said. There's so much information, Right. so hoping everyone will stay and watch the whole program to have all the details information. Yes. Daisy cũng xin cái cơ hội này để nói lại, tóm gọn lại những cái gì mà Dr. Anna Nery mới vừa nói về cái chương trình tại Santa Ana College. Dạ vâng. Thì tại Santa Ana College vào cái thời điểm này đó, nếu mà mình nhìn tiểu bang California đó, thì rất là nhiều những cái trường đại học đang cái registration là cái học sinh mà đăng ký vào học đó, Dạ vâng. đang bị giảm đi. Có nghĩa là cái tiểu số nó bị rớt xuống. Ngược lại trong cái trường đại học Santa Ana College, dân số lại lên.
cái số học sinh lại lên by 2 digit luôn, là 2 số luôn, có nghĩa là cái phần trăm rất là cao lên. Vì là tại vì trường Santa Ana College có rất là nhiều những cái program để giúp những học sinh, dù là các em muốn đổi lên 4 năm hoặc là những người trở lại để có những tu luyện thêm những cái bằng để mình có thể đi ra ngoài mình nâng cao cái lương, cái mức lương của mình để tốt đời sống hơn, thì trường Santa Ana đều có hết những cái chương trình đó, những có bằng cấp, những cái chương trình đặc biệt mà để đào tạo về cái ngành nghề của mình, và những cái chương trình để các em có thể lên 4 năm. Và đặc biệt là trường Santa Ana College lại có thêm một cái chương trình Bachelor Program. Sorry, what the Bachelor Program is for? Occupational Studies. Bachelor Program về cái Occupational Therapy, là về cũng về y khoa ha. Tại Julie làm là Speech Therapy, đó là âm ngữ trị liệu. Mà Occupational Therapy cũng hơi khó giảng. Because usually, you know, like physical therapy là vật lý trị liệu, là cái bắp thịt, giống như Julie nói là bắp thịt lớn là the gross motor development. Occupational Therapy là cái bắp thịt nhỏ hơn, mà thiệt ra cái công việc là hàng ngày, thay quần áo, về xúc miệng và làm công việc làm, đó là mới là occupational therapy. Mà cái đó cũng có là bằng 4 năm. Cái đó là lại bằng 4 năm. Và thường nếu mà mình đi vào một cái trường đại học khác đó thì cái tốn kém nhiều hơn nhiều. Tốn kém Julie biết là rất là nhiều. Nhưng mà ngược lại 4 năm ở đây tại Santa Ana College nó có 10 mấy ngàn thôi. 12,000, right? 11,000. Có 11.000 mà lại được 4 năm, có một cái bằng đại học 4 năm. Mà ngược lại lúc mà quý vị có cái bằng đó rồi, như chị Julie, lương là khoảng chừng 70-80 ngàn một năm. Cho nên cái số lương với cái số mà tiền mình tốn, mà ngược lại là nó Santa Ana College rất là gần cái khu Little Saigon của chúng ta. Cho nên có những cái chương trình như vậy. Cho nên học, và cái chương trình mà nữa mà Daisy muốn nói là cái chương trình ngôn ngữ, thông dịch viên tiếng Việt Nam mình đó, thì lúc mà mình có cái bằng thông dịch viên tiếng Việt Nam, mình có thể đi làm tại tòa án rất là nhiều những cái nơi. Cho nên có những cái chương trình đó, cho nên cái trường đại học Santa Ana rất là một cái sự giống như là chú ý cho mọi người, cho nên ai cũng muốn vô cái Santa Ana, cho nên bởi vậy cho nên cái số học sinh càng ngày càng lên. Tại Julie thấy đó là người Việt Nam của mình quen về OCC hay Golden West College, mà nhiều em Việt Nam đâu có nghĩ là Santa Ana College, phải không? Rồi hy vọng hôm nay mình có thời gian nói chi tiết hơn để cho cộng đồng Việt Nam của mình thấy đó là rất nhiều cái chương trình để giúp cho cộng đồng của mình, đặc biệt đó là cái chương trình thông dịch viên cho người Việt Nam. You know, I'm just so excited that you guys are both here because, you know, I hear this richness of programs that are available to the community. And you know, Daisy mentioned one great thing about it is such a great investment. When you're putting in, you know, $11,000, for example, for an occupational therapy program, your return on investment is amazing. And the job perspective out there is so high. You know, for me, that because I work in the therapy space too, we know with like the geriatric population, the growing aging population, the need is going to be there. I think a need in all area of healthcare. So I think after the commercial break, we can definitely talk about a lot more details about some of the medical programs that you have. So you said police and fire, and there's medical programs. And I also mentioned, I think you mentioned there was some kind of high school program. Can you tell me a little bit? I think we still have a little bit more time to talk about that. Yeah, we do have middle school program. Yeah, so we have a middle college high school where a student, while they're taking high school, can earn a full associate's degree or all their general education that will help them transfer to a University of California or a Cal State University or a private university. But the beauty of attending a middle college high school is all the courses and textbooks are free. So imagine getting 2 years, nearly 2 years worth of college credit, and then graduating high school and then transferring to your university of choice for free. That's an amazing program, because I know my nephew in Monterey Park was taking a class at the high school, and I didn't understand how he got an associate's degree when he was graduating with his high school diploma. So I'm so excited for you guys to both be here. After the commercial break, we'll definitely ask you a lot more about all the great programs that you have at Santa Ana College and all the wonderful things you will be doing as a trustee of the community college. Julie, một lần nữa muốn cảm ơn quý vị khán giả của LittleSaigon TV. Sau phần quảng cáo, chúng tôi sẽ tiếp tục nói chuyện với trustee DaisyTong and Dr. Annabelle Nery của Santa Ana College. Cảm ơn quý vị khán giả của LittleSaigon TV.
Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. We're going to continue the conversation with Trustee DaisyTong and the President of Santa Ana College, Dr. Annabelle Nery, about the great programs that's available at Santa Ana College. I've learned that, we briefly touched about and listed all the programs, but I think in this segment, I really want to focus on learning a lot more about the Vietnamese translation program. Mm-hmm. So for me, I work as a speech pathologist, and I also work as an expert witness for court. So I do a lot of things. But when we have a bilingual Vietnamese translator, sometimes they have a hard time learning the jargons that's specifically for our medical field or the educational program. So tell me a little bit about the Vietnamese translation program, and how do you prepare students to work in the field, whether it's a court reporter, being a medical translator, or even translating at the school district at the IEP meeting? So it was interesting. We had a really popular translation program in English and Spanish, but we had a demand by our Vietnamese community for a Vietnamese English translation program. Okay. And we wrote the curriculum rather quickly and just opened up in the program within the past few semesters, and it was full. We had demand from medical, from education, from the courts as well. And they partnered really well with our Pathway to Law and Paralegal Studies programs for the court translation. And so far, it's a matter of hiring more teachers because the enrollments are so high in the program that we expect it to grow 2 or 3-fold in the next year. Là Julie thấy đó là người Việt Nam của mình có thể họ hiểu tiếng Anh nhiều, mà sometimes phải cần người thông dịch để cho họ hiểu thêm. Thì cái Julie biết không, giống như mấy tháng trước thì bố của Daisy bị nằm nhà thương. Lúc mà ông phải cần cái người thông dịch đó, thì cái lúc đó Daisy thấy là ông rất khó để ông có thể hiểu cái người thông dịch tiếng Việt Nam cho ông nói cái gì. Là tại vì cái người thông dịch đó là từ một cái nước khác mà dịch ra tiếng Việt Nam. Daisy nghĩ là có thể là bên Việt Nam, thì Julie biết nhiều khi ngôn ngữ mà cách ngôn ngữ họ xài bên Việt Nam á, nó khác những cái danh từ đi, những cái danh từ bên đó họ khác với danh từ bên này, cho nên ở cái thông dịch tiếng Việt bên này thì mình phải cần xài những cái danh từ bên này xài, thì cái người ta phải dễ hiểu hơn. Thì cái trường Santa Ana College bắt đầu là có cái chương trình thông dịch từ tiếng Tây Ban Nha qua tiếng Mỹ, rồi xong cái cộng đồng còn cái nhu cầu của cộng đồng cần cái tiếng Việt Nam để thông dịch Việt Nam, thì là rất là nhanh trường lại đào tạo ra những cái curriculum, những cái chương trình để có thể có cái lớp có cái bằng về thông dịch tiếng Việt Nam, đúng không? Mà cái lúc mà mình vào cái chương trình thông dịch này đó, mình có thể thông dịch về y khoa, hoặc là mình có thể bắt đầu những cái lớp đó để từ từ mình đào tạo về những cái ngành nghề về luật, và mình có thể become court interpreter, là thông dịch cho tòa án. Thì cái đó là cái nhu cầu mà nếu mà Julie nhìn đó, là trong toàn tiểu bang California đó, thật ra không có một cái trường nào mà đào tạo những cái chương trình đó hết. Santa Ana là một trong những cái trường đầu tiên mà đã có cái chương trình đó. Hiện tại mà thông dịch đó, họ không có formal training phải không? Actually họ có bằng nhưng mà mình giống phải tự học. Giống như mình đi tìm sách vở mình tự học, đúng không? Mình tự học rồi mình tự thi, mình lấy bằng. Trong khi thiệt ra cái đó là một cái cũng một cái sự khó khăn, chưa thấy đấy không? Giống như bây giờ giả tỷ Daisy đi muốn có một cái bằng thông dịch tiếng Việt Nam, mà bây giờ phải đi tự tìm sách, tìm đủ thứ, nó rất khó. Trong khi bây giờ mình có thể đăng ký vào trường Santa Ana College, thì mình có thể có những cái lớp học để mình đào tạo ra mình một cái thông dịch, có một cái bằng thông dịch nào đó mình có. Thì cái đó cũng là cái nhu cầu, mà trong khi cộng đồng Việt Nam mình là có rất nhiều người đã có biết ngôn ngữ tiếng Việt Nam rồi, mà bây giờ họ chỉ cần phải những cái lớp đó được cái nhu cầu, họ lại tự nâng cao cái bằng cấp của mình để có những cái bằng mình có thể nâng cao lên cái tiền lương của mình. Dạ vâng. Cho nên cái đó là cái chương trình đó thật ra rất là popular, rất là được nhiều người ủng hộ, cho nên bây giờ trường phải mướn thêm những giáo viên nữa để nó expanding, right? So I was telling that the school is expanding that program it is. Absolutely. But so you just started and you're already expanding it. We just started and we're already, because we were full, so we're already expanding it. We're putting So more when is the first cohort or the group? The first cohort, I believe, was last fall. Okay, so fall 2022. Fall 2022. Okay. And then we are offering more courses and cohorts in spring 2023,
but it's going to be ongoing classes throughout the year because it's so popular. Okay, okay. So can you tell how long does it take? Is it a semester, 2 semester, 4? So this is the beauty of our Vietnamese English translation program. Okay. We have certificates and we also have degrees. The certificates can be completed within 1 semester, which can be anywhere from 8 to 16 weeks long. And then if our students are interested in earning a degree or transferring and expanding their knowledge on other areas for the Vietnamese and English translation, then they can take more classes until they get a degree. Okay. Now Julie muốn hỏi thêm là, là lúc nào mình còn cái certificate, lúc nào mình còn cái bằng để cho Vietnamese translation. Tại Julie thấy là thường mình đủ cái certificate, mình đủ cái khả năng về cái kỹ năng để cho mình lấy cái test để cho mình thành cái người thông dịch viên, phải không? Thường giống như Julie biết là cái bằng nó phải rất nó không có cao bằng cái certificate. Cái certificate nó không bằng cái degree. Cái degree lúc nào nó cũng khó hơn, đúng không? Thì Daisy, mình có thể bắt đầu nhỏ thôi, mình có thể bắt đầu lấy một cái certificate thôi, rồi lúc mà mình đi đó mình một thấy bước tới một bước, một bước phải không? Mình coi thử coi nếu mà mình thích cái mình có thể làm được. Mà nếu mà certificate á, thì đa phần bất cứ một cái field nào thì Julie cũng thấy là cái certificate thì cái số lương đó không có bằng cái degree, đúng chưa? Nhưng mà thì nhiều khi cái đó là cũng cái good để bắt đầu, để mình coi thử mình có thích hay không. Và từ cái khi thích đó mình thấy ok, bây giờ mình có thể nâng cấp hơn, mình có thể học hơn nên để mình có một cái certificate, một cái degree thì maybe mình có thể làm thông dịch cho tòa án. Thông dịch tòa án Julie cũng biết là mức lương cũng rất là cao chứ đâu có. So cái chương trình của Santa Ana rất giúp cho người Việt Nam của mình, chỉ là mình hiện tại mình biết nói tiếng Việt, mình vẫn biết nói tiếng Anh, mà điều họ hướng dẫn cho mình có cái bằng gấp để cho mình làm cái công việc làm với có nhiều cái lương cao hơn. Thì cái đó giống như kiểu là mình đã có một cái background rồi, mình đã có một cái kinh nghiệm, đúng không? Mình cũng biết nói tiếng Việt Nam hàng ngày, mình đã dùng tiếng Việt Nam hàng ngày rồi. Bây giờ tại sao mình không dùng cái đó để mình lấy thêm một cái bằng cấp nào đó? Yes. So I think this is such a great idea because a lot of Vietnamese Americans they are bilingual. They speak the language, and then they speak English fluently. But this program basically hones in on their skills and fine-tunes it and make them more marketable. And I would love what Trustee Daisy is telling us is that it increases someone's confidence, increases their ability to make more money, and increase their ability to contribute to the community, whether it's helping with medical translation when her father was in the hospital, or to translate more effectively for the Vietnamese American and this type of dialect or this type of language and how we can help the community, but also in court reporting. So. Absolutely. And what's interesting is sometimes training only can take a few weeks, and then they're employable, they have higher wages, and there's multiple opportunities. And this is just one of the start. Some people think that going to college or a community college will take years. In some cases, like this program, it can take a certificate, which is just a few weeks, and then the world is theirs depending where they want to take their careers and apply that skill set in what field. So Dr. Nery mentioned that the certificate's only 1 semester. That's very doable. Cái đẹp của cái chương trình này đó là cái nổi bật đó là Julie biết không, là có thể là lấy nhiều lớp, lấy một cái chương trình thật là dài, hoặc là mình bắt đầu nhỏ thôi, bắt đầu mấy tuần, mấy tháng, một semester, rồi mình cứ từ từ mình tiếp tục mình đi cái con đường của mình tùy theo cái sự lựa chọn của mình. Okay. I just love that it gives the students so much options. And it's just like the benchmark where they feel the success. Because sometimes when a program is so long, you kind of lose that motivation, like how long it's going to take, when can I get a job? But what Santa Ana College is making affordable to them is that they can get a certificate and become employable already, but still continue their education to getting a degree and maybe even transferring. Absolutely. So thank you so much for allowing us to learn more about this program. What is one thing that you would like to say to the students who are thinking about enrolling in this program? So what I would like to say to the students is Santa Ana College is here for you. No matter what your pathway, whether it's this program or another, we have open doors, we're a welcoming environment, and we're here to serve all our students, our future students, and our entire communities. And welcome to Santa Ana College. We're going to be looking for you.
Well, after the commercial break, we'll learn about more programs that are available at Santa Ana College. Một lần nữa, Julie muốn cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Hôm nay mình hiểu thêm về cái chương trình là thông dịch viên cho người Việt Nam của mình, đó là the Vietnamese Translation Program ở trường Santa Ana College. Trước nhất có một cái certificate program một semester thôi, mà cũng vẫn có cái degree option and thêm nữa, cũng vẫn transfer hay chuyển trường cho đại học 4 năm. Sau phần quảng cáo chúng tôi sẽ tiếp tục hiểu thêm, nói chi tiết thêm về chương trình của trường Santa Ana College. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. We're going to continue our conversation right now with Trustee DaisyTong and the President of Santa Ana College, Dr. Annabelle Nery. We talked about the programs for the Vietnamese translation program, but I think in this segment, I really want to learn about the police and fire program. I know that during the commercial break, you said that you're one of the only programs that has that. Is that right, Dr. Nery? Absolutely. So we have one of the largest academies to train future law enforcement, sheriffs, firefighters, and first responders. Wow. And we not only train in Santa Ana, but we train all throughout Southern California and in California and out of state, because we have one of the largest and best programs for training law enforcement, first responders, and firefighters. And in fact, our program has been considered one of the best academies in the nation for training, which is why we attract as many students from all the way Midwest to Canada and some other international students. So we're really proud of our programs because, considering the need for safety and security, we're one of the #1 trainers for employment and labor demand in this field. Nào, chị Daisy, người Việt Nam của mình thường đâu có khuyến khích con học là police and fire, phải không? Làm sao mình hiểu được cái chương trình này là quan trọng, là it's a career path for mấy chị em? Thiệt ra đó, Julie thấy không, là bây giờ á, Daisy thấy là mình cũng còn cảnh sát Việt Nam, cùng mà cảnh sát thấy cũng chút dài mà phải cần, đúng không? Dạ, tại vì cần. thì cảnh sát Việt Nam là cũng nói được, ít nhất là nói được Việt Nam, mà mình thấy cảnh sát Việt Nam mình cũng thấy rằng cái sự gần gũi hơn. Dạ vâng. Cho nên cái đó cũng là cái growing demand. Cái cảnh sát Việt Nam cứu hỏa, những người fighter, những người cứu hỏa, thì Daisy thấy là những cái đó là cũng Việt Nam mình cũng nên nhìn, mà cái thế hệ sau này cũng bắt đầu nhiều hơn cái thế hệ trước cho cái chương trình đó. Mà lúc mà nói về Santa Ana College thì không có ai biết rằng đó là một trong những cái trường mà training cho đào tạo ra cảnh sát cho quận Cam cũng như là Orange County Firefighter. Nhưng mà thật ra như nãy Dr. Annabelle Nery cũng nói đến là, thì Julie biết không, cái chương trình Police Academy với Firefighter Academy của học khu của mình đó là the best, giống như kiểu mà là tốt nhất của tiểu bang California, mà thì cái cũng là của nước Mỹ luôn. Cho nên trường có rất là nhiều những học sinh và những cái được từ xa trở tới, cũng như tới học khác tới học luôn hả? Từ bang khác cũng tới học, cũng hay là những người ở xa, chứ không phải là chỉ có những người ở gần đây thôi. Thì những cái cảnh sát mà những cái police jurisdiction á, những cái cảnh sát của những cái thành phố khác cũng đã contract với trường để giúp họ đào tạo cho cảnh sát của họ luôn. Cho nên những cái chương trình đó là rất là lạ, đúng không? Mà nếu mà quý vị mà muốn biết thêm những cái chương trình đó thì mong quý vị hãy coi ở cái website của trường. Ok, tại vì cái website là sac.edu, phải không? Yeah. So tại Julie thấy đó là cái chương trình của Police and Fire là giống như Dr. Nery nói before, về cái chương trình khác về occupational therapy, it's such a good investment because people don't realize how much police and firefighter have the earn potential. Because my brother-in-law, he's an engineer, so he drives one of the fire truck. And he's buying multi-million-dollar homes and living in Idaho and commutes to California. Họ cũng có nhiều các cái khả năng and retirement. Và hưu bổng mà về hưu rất là rất là tốt. Thì đúng rồi, cảnh sát có một cái nguy hiểm của cảnh sát, đúng không? Nhưng mà ngược lại tìm việc cũng không có khó, mà cũng có cái nhu cầu.
mà ngược lại có những cái tiền hưu rất là tốt. Dạ Cho vâng. nên những cái đó là những cái chương trình mà không phải là ai cũng có thể làm bác sĩ hay là cũng làm luật sư được, Dạ. đúng không? Mình phải có nhiều những cái công việc khác trong xã hội, mà mong rằng là trường Santa Ana sẽ có những cái job khác, những cái công việc khác cho mọi người. Dạ, tại Julie cũng hy vọng chừng nào mình có nhiều người hiếu ở hay cảnh sát người Việt Nam thì tiếp xúc cộng đồng Việt Nam của mình, giúp cộng đồng Việt Nam của mình rất là tốt hơn. Now, as far as the programs for the police and fire, how long does that take? Because you know, a normal for me, in order to become a speech pathologist, I had to get a master's degree, and it takes me 6 years, and it took me tens of thousands of dollars. Now, how much is a program for the police and fire, and how long does it take? So for the police and fire academies, because they are short-term programs, it just takes a few months. Really? Yes. And many of the law enforcement agencies are already, the minute our cadets graduate, they're already hired by the local law enforcement or fire agencies. So unlike the traditional pathway of a college education, which is a semester and a semester and a couple of years potentially, this takes a couple of months. And we are so impacted, and we have so many cohorts of cadets and academies going through firefighter or first responder or law enforcement or criminal justice that I think I'm at a graduation almost every 6 weeks, give or take. So tóm tắt lại những gì Dr. Annabelle Nery nói là cái chương trình mà đào tạo cảnh sát đó, nhưng mà thì là chỉ có mấy tuần cỡ mấy tháng là đã có bằng rồi, khoảng chừng 6 tuần là có thể ra được. Có bằng là có việc đang có việc chờ đợi. Rồi. Tại vì cái trường đại học CNN, cái trường đại học CNN nó có cái khu ấy có đào tạo cảnh sát rất là giỏi, cho nên vừa khi mà ra trường đó là những cái agency khác, những cái thành phố khác mướn liền, lập tức là có việc liền. Đa phần những người ra trường của cảnh sát là có việc làm liền. Now, is there any prerequisite for them to join? Because you know, age restrictions, physical abilities, and all of those. I think, you know, because right now when people are saying, "Oh, maybe it's a career change," it could be something that they can do as a second career. Well, you know, there is some fitness testing. Okay. Now, there's not an age restriction, but there is fitness testing. But I know as part of the orientation that the faculty and the managers work really hard with the students or potential students to make sure they are fit and ready for some of these testing. Okay. Again, it's testing around fitness, it's testing around wellness, but there's no prerequisites in the traditional sense, like a course. Okay. But I know. So the prerequisite is basically the fitness, the physical abilities. Okay. And that's part of the program. Once they enter there, they're going to get them rigorous training to be in shape to pass their exams. Okay. So, Daisy xin lỗi Julie, thì quý vị có thể vào cái website để tìm hiểu thêm. Nhưng mà trường Santa Ana có rất là nhiều những cái chương trình khác. So really quickly, let's talk about the middle college program. Okay. So let's talk about a little middle college program. So unlike very many colleges, we actually have a high school called Middle College at Santa Ana College. So it's in the middle of the campus. It's a beautiful facility. But most importantly, if students go to high school at Middle College at Santa Ana College, they get up to 2 years of free college credit, general education that can transfer to any University of California, Cal State University, or private institution. So imagine you're going to high school, you graduate with a high school degree and college credits and even an associate's degree for free. Wow. So giống như để chị Julie biết không, cái trường Santa Ana đó có một cái khu riêng là dành cho những em học high school, mà những em học đó đi thẳng tới trường Santa Ana College luôn. Lúc học đó thì sẽ có lúc mà vừa tốt nghiệp ra đó là có bằng tốt nghiệp high school, đồng thời có thể là có luôn bằng tốt nghiệp AA. Wow. Mà cái đó là free, không có tốn miễn phí không có tốn sách vở sao? Sách vở miễn phí đồ luôn, free books and tuition miễn phí luôn, mà ngược lại còn có 2 bằng AA mà có thể dùng cái AA là 2 năm đúng không? 2 năm. Mình 2 năm đó có thể để transfer vô một cái đại học 4 năm luôn. Có nghĩa là thêm 2 năm nữa trên đại học 4 năm là các em đã có thể ra trường rồi. Thì quý vị có thể vào cái website cũng để coi cái chương trình Middle College Program của Santa Ana. Okay. Well, thank you so much for explaining that, because you know, I think a lot of times our community is so ambitious, and we pride ourselves on guiding our kids to be doing well in school. But what you're mentioning is that even when they're in high school, there's a program called Middle College
where the kids can enroll while they're in high school, and by the time they get their high school diploma, they'll also get their associate's degree. That's an amazing opportunity. But I mean, more importantly, books are covered, tuitions are covered, so those 2 years are free of charge. Absolutely. Okay. Well, một lần nữa, Julie muốn giới thiệu cho quý vị chương trình của Middle College, của trường Santa Ana College. Rồi có cái chương trình để giúp cho mấy em học high school là trong vòng 2 năm đó, cái tuition là chi phí đó là miễn phí. Và sách vở là cũng miễn phí. Thì chừng nào quý vị thấy là quý vị muốn hiểu thêm về cái chương trình, cái website một lần nữa là www.sac.edu, đó là cho Santa Ana College. Cũng có một cái số điện thoại đó, cái là General Enrollment Line, đó là 714-241-5700. Một lần nữa là 714-241-5700. Julie cảm ơn quý vị hôm nay đã theo dõi chương trình Kiến thức y khoa, gia đình và xã hội. Sau vòng quảng cáo, chúng tôi sẽ tiếp tục nói chuyện với Trustee DaisyTong and President Santa Ana College, Dr. Annabelle Nery. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714-898-0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. We're going to continue this segment with Trustee DaisyTong and the President of Santa Ana College, Dr. Annabelle Nery. Today, we've learned so many programs that you have, but I know just before the commercial break, we were just touching on the middle college program, but I know you wanted to clarify two things. There's a dual enrollment program and also middle college. Can you tell me what's the difference? Yes, so a dual enrollment program is at the high school. And currently, right now in Garden Grove Unified School District, we service Santiago High School and Garden Grove High School. Okay. And that's where high school students at their high school may take some college courses. But the difference is middle college is at Santa Ana College, so it's at a college campus. And typically, they're taking college courses throughout all 4 years of high school. And in addition to that, they can engage in the college life and college community, whereas the high school students are at their high schools throughout the bell schedule. Now, what about transportation? Do parents have to take the kids there, or is it during the school hours, or is it after school? Because that's what I would be curious about. So it's the same hours as a regular high school day, but most parents bring their school, and then we have free bus transportation for students whose parents can't bring them to school. Okay. So just to clarify, while it's in Santa Ana College, but it's a different section for the high school. Yes. Okay. Okay. So như nãy Daisy muốn clarify để tại vì mình là phụ huynh đúng không? Nhiều khi con mình đang học high school, đang học trung học mà lên học với đại học mình học cũng hơi lo những cái em đại học lên nó lớn tuổi hơn con mình, cho nên mình nhiều khi mình cũng hơi lo cái sự khác biệt cái tuổi tác. Nhưng mà cái trường mà middle college mà program ở tại Santa Ana College á, nó là dù nó nằm ở trong trường đại học Santa Ana nhưng mà nó là một cái khu vực riêng. Cái giờ học nó vẫn giống như cái giờ high school. Parent cha mẹ phụ huynh cũng chở em tới đó, cũng đón em về như là mình chở con mình đi tới một cái trường high school, hoặc là mình có cái chương trình bus, cái chương trình mà xe đưa đón. Nhưng mà cái mà Daisy để nói Julie wrap lại đó là cái chương trình mà phụ huynh bây giờ rất là nhiều phụ huynh Việt Nam mình biết, đó là cái chương trình dual enrollment như nãy chị Julie cũng nói đó. Nhưng mà chương trình dual enrollment và chương trình middle college mà nãy giờ Dr. Annabelle Nery với Daisy nói là hai cái chương trình khác nhau nha chị. Cái chương trình mà dual enrollment thưa quý vị là cái chương trình đó là con em của chúng ta có thể học mà lấy một số lớp mà được tính điểm cho đại học tại cái trường trung học của các em. Mà bây giờ hiện giờ cái dual enrollment đó là trường Santa Ana College vẫn có là đang working together với cái trường high school Santiago High School và trường Garden Grove High School. Là cái đó là chương trình dual enrollment. Còn cái trường mà middle college á, là học tại trường Santa Ana, vẫn học 4 năm và các em có được một cái kinh nghiệm như là mình đi vào trường đại học. Cho nên hai cái chương trình nó không có giống nhau. So cái chương trình mà chị nói là cái dual enrollment á là tại high school,
thì không có phải tới trường Santa Ana College phải không? Rồi có hai cái trường ở thường, nhưng mà thường cái trường cái chương trình mà dual enrollment Dạ tại vâng. những cái trường high school đó là có ít lớp thôi. Mình có ít lớp và nhiều khi có rất là nhiều em mà có một số lớp thôi, cho nên đâu phải là lúc nào mình cũng có thể lấy được những cái chương trình đó. Và thường những cái chương trình đó là những cái lớp dual enrollment mà được tính điểm cho đại học, đó là thường các em phải học tới lớp 10, tới lớp 11, 12, 2 năm cuối của high school thì các em mới thường mới vào những cái chương trình đó. Okay. It's like for dual enrollment, usually for kids that's more of like a junior and senior in high school for them to be able. So are they taking extra units to get? They're getting college credit, but then may not necessarily get the associate's degree. Then is that the case? They could do both. But see, what's interesting is many of our college courses meet the high school requirements. So it's kind of a two-win situation, right? It meets the high school requirement and it's a college course, and can be transferable to any of the universities. So that makes sense now, because I was wondering how some of our friends got bachelor's degree before I did, because I had to do the traditional 4 years, and they got it in 2 years' time. So that makes sense. You know, it only took me 20 years to figure that out. Now, I know that the programs help students to advance their education and also transfer. And I know that in Santa Ana College, I think you wanted to talk about the bachelor's program. So most people, when we say community college, nobody thinks about bachelor's program. Usually I have to transfer because I went to Pasadena City College and I transferred to Loma Linda University, got my bachelor's in speech pathology, and then stayed there and got my master's. And I'm sure it cost me a lot more than $11,000, even back in the days. Back in the days, right? Imagine now. Right. So tell me a little bit more about the bachelor's program. How is that Santa Ana's able to have a bachelor's program versus the other community college? So to give you an indication, there's 150 in California community colleges, and only about 13 of us, including Santa Ana College, has a bachelor's program. Okay. There was legislation that was passed a few years ago which allowed for those colleges who are ready to offer a bachelor's program to offer it. And we already had the associate and certificates program in occupational therapy or occupational therapy assistant. But because none of the Cal States or University of California's had a bachelor's in occupational therapy, it opened the door for Santa Ana College to be one out of those 12 or 13 colleges to offer a bachelor's. And when we offer a bachelor's, you're right, it's not $10,000 a year, it's not $40,000, it's $11,000 over a 4-year period. Wow. That's amazing. Tuy nhiên chị Julie biết là ở California mình thì có 100 mấy cái trường đại học cộng đồng. Nhưng mà cái chương trình mà Bachelor Program á là cái chương trình đó chỉ Bachelor Program là chỉ có một số trường đại học cộng đồng có cái chương trình đó thôi. Và cái chương trình mà Bachelor Program mà của Santa Ana có là Occupational Therapy đó là chỉ có một cái trường Santa Ana có thôi, không có một cái trường đại học nào tại California, chứ không phải là đại học cộng đồng mà không có những cái trường đại học nào California có cái chương trình đó, cho nên cả tiểu bang mới cho phép là đại học Santa Ana có thể cho được cái bằng 4 năm đó và học cái chương trình đó 4 năm đó. Thứ nhất là mình gần nhà, thứ hai là cái giá tiền rất là rẻ, cái lệ phí rất là rẻ so với những cái trường đại học khác. Yeah, because I mean, like, it's just such a great opportunity because it's literally in, right next to Little Saigon. And it's not too far because in addition to college, tuition, there's living expenses, there's rent. But when it's a local program where our families can access it and just stay at home and they can commute there, it makes it so much easier and more affordable for families and more accessible. Mostly the accessibility. Bây giờ nếu mà mình nhìn á là bất kỳ những cái nghề nghiệp nào mà về healthcare, về y khoa, y tế, sức khỏe là những cái ngành nghề đó nó đang trên cái đường đi lên. Chị Julie thấy có đồng ý đúng không? Mà trong khi ở đây mình học 4 năm ra được một cái bằng bachelor mà có 11.000 cho 4 năm chứ không phải là 1 năm, 11.000 4 năm, mà trong khi cái mức lương mà mình bắt đầu đó là tại 80.000 rồi. Cho nên lúc mà mình thấy cái sự thay đổi vừa cái tiền học phí với cái tiền mà income mình có thể thu nhập á, là mình thấy cái sự khác biệt rất là nhiều. Cho nên cái đó là một cái chương trình mà trường đại học Santa Ana rất là tự hào, và mong rằng nếu mà quý vị muốn biết thêm về cái chương trình đó sẽ vào cái chương trình website cũng như là gọi số phone. Well, Julie cũng muốn cảm ơn chị Daisy để dành thời gian hôm nay nói về cái chương trình chi tiết ở Santa Ana College, and then hy vọng có thời gian gặp nhau
thêm nữa cái next time mình gặp nhau cho cái review khác. Yes. Cảm ơn Julie rất nhiều và cũng cảm ơn quý vị khán giả đang coi chương trình của LittleSaigon TV một lần nữa. Xin quý vị ủng hộ trường Santa Ana College cũng như là cảm ơn chị Julie cho cái cơ hội này. Oh, thank you again. Well, thank you, Dr. Nery, for coming here and for sharing, the richness of your program, and most of all for your leadership. I think it takes a lot to really, change the landscape and also to increase enrollment. Congratulations. Thank you. And we, from Santa Ana College and the Board of Trustees and Rancho Santiago Community College District, we'd like to thank you again, Julie, for this amazing opportunity. And again, thank you again to Little Saigon TV. Julie một lần nữa muốn cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV đã luôn luôn ủng hộ chương trình Kiến thức y khoa, gia đình và xã hội. Hôm nay Julie có thời gian rất đặc biệt nói chuyện với Trustee DaisyTong, với President of Santa Ana College, Dr. Annabelle Nery. Mình hiểu thêm chi tiết về rất nhiều cái chương trình để cho giúp cho cộng đồng của mình, mà rất là có nhiều cái chương trình miễn phí hơn, cái giảm giá cho giúp cho cộng đồng của mình. Julie hy vọng quý vị lên website đó là www.sac.edu, and số điện thoại một lần nữa là 714-241-5700. Julie cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Chúc quý vị rất nhiều sức khỏe và may mắn. Cảm ơn quý vị.